Rồi, ở đầu video Nam chúc cho mọi người có một ngày đầu tuần thành công và may mắn nha mọi người. Hôm nay nước suối rút quá trời. Bữa nước tràn qua bờ luôn nè mọi người. Nay chắc cá gom xuống suối nhiều. Trời mưa cũng vừa mới tạnh luôn nha mọi người. Rồi để mình ra càng mình bắt được con gì thì mình ghi hình cho cả nhà mình xem. Chưa kẹp ra càng con quýnh cây mưa hết hồn luôn. Nãy đào cho một bập luôn. Có luôn mọi người, một hồi đầu tiên luôn mọi người. Lăn lăn lăn. Chưa kịp tắt máy quay hốt luôn nè. Mọi người thấy lợi hại của mùi giun chưa? Lăn vàng nha cả nhà. Có nha mọi người. Trời ơi, cá chốt. Một con cá lăng nhỏ nha mọi người. Con này chắc thả về mọi người. Có nha mọi người. Đây, có ngựa. Một con cá ngựa đuôi đỏ nha cả nhà. Mập ú luôn. Có cho một tụi luôn.
thắng mọi người. Em trê vậy cả nhà, mưa quá trời mưa luôn. Có cho mọi người gì đây, phèn nha cả nhà. Mưa nước lớn lên giờ nó đi ăn nè mọi người, phèn. Lăn mũ nữa nha mọi người. Đó nha mọi người, nó ngủ quá, biết ngay mà. Con lăn mũ đi nha mọi người. Lăn mũ nữa nè mọi người.
Giờ mấy anh lên pháo quá trời. Thôi đi về nha mọi người, trời cũng tối rồi. Đây thành quả đây, cả một bữa câu của mình. Cá trê, con lăng nha mọi người. Được con cá tèn ngon nè. Rồi cảm ơn mọi người đã xem hết video của mình nha. Rồi hẹn mọi người ở với những video tiếp theo nha mọi người.